Hi guys and welcome back. Chào các em, Thầy Tuấn BB đây. Hôm nay mình sẽ học sang bài thứ 2 với chủ đề là relationships. Như thường lệ, bài 1 sẽ là phần vocabulary and pronunciation, ngữ từ vựng và phát âm. Đầu tiên thì mình sẽ cùng nhau tìm hiểu một vài từ vựng nhé. Thứ nhất nào, đó là cụm từ, là hai cái từ đó là advice và advise. Hai từ này thì viết chỉ khác nhau một chút xíu thôi. Một cái là advice, thấy không? Có chữ C. Một cái là advise, có chữ S. Nhưng mà nghĩa của nó thì khác hoàn toàn nhau. Advice có nghĩa là lời khuyên, còn advise có nghĩa là khuyên nhủ hành động các em nhé. Thứ hai nào, appreciate. Appreciate, 4 âm tiết nhé. Thì nó có nghĩa là đánh giá cao, hoặc thưởng thức, hoặc là cảm kích, ba nghĩa. Tùy vào tình huống, tùy vào trường hợp thì mình dịch theo nghĩa cụ thể. Ví dụ như là các em đang xem một bức tranh thì sẽ là appreciate a picture, thì đấy là đang thưởng lãm một bức tranh. Hoặc là ai đó mà vừa giúp mình một việc gì đấy thì mình bảo là gì nhỉ? Appreciate là mình cảm thấy cảm kích. Đấy. Hoặc là mình đánh giá cao một ai đó thì mình cũng có thể dùng từ appreciate này. Thế nào? Argue và argument. Argue, tranh cãi, và argument là sự tranh cãi. Ok. Attract, attraction, sự thu hút. Và từ này thì thầy tin là các em đều biết loại tính từ của nó, đó là attractive, hấp dẫn, quyến rũ. Constantly. Constantly là liên tiếp. Counselor, từ gốc là từ counsel là khuyên bảo hoặc là tư vấn, đúng không? Thì counselor là chuyên gia tư vấn. Từ date này thì ngoài nghĩa là kiểu ngày ra, đúng không? Kiểu là what's the date today? Hôm nay ngày gì? Thì nó còn có hai nghĩa nữa. Một nghĩa động từ là hẹn hò và danh từ là cuộc hẹn hò. Ví dụ như là I have a date tomorrow là ngày mai hay có một buổi hẹn hò. I have a date tomorrow. Hoặc là I'm dating someone thì là tôi đang hẹn hò với ai đó. Get along with. Get along with có nghĩa là kiểu thân thiết, thân quen hoặc là hòa hợp với ai. Và hang out. Hang out này có hay đi với with là đi chơi với ai đó. Kiểu là do you wanna hang out with me? Đi chơi không? Rồi, mình cùng đọc nhé. Advice. Advise. Appreciate. Ở đây cái từ này là âm sờ nặng nhé. Appreciate. Argue. Argument. Attraction. Constantly. Counselor. Date. Get along with. Hang out. Tiếp theo, leave out. Leave out có nghĩa là kiểu khi mà mình có một nhóm nhé. Mình có một nhóm bạn, đúng không? Nhưng mà mình ghét một ai đó và cả nhóm đều ghét thì mình sẽ leave out người đó đi. Tạm dịch như kiểu là bơ đi, bỏ qua hoặc là loại ra, gọi là leave out. Negative. Negative là tiêu cực. Passionate. Passionate là kiểu đam mê hoặc là kiểu thích thú, hứng chí. Peer. Peer là bạn, kiểu bạn cùng cấp, cùng giới, gọi là cùng độ tuổi với mình thì gọi là peer. Popularity. Chắc là các em đều biết từ popular, tính từ có nghĩa là kiểu phổ biến, nổi tiếng, được ưa chuộng, đúng không? Thì popularity có nghĩa là sự nổi tiếng, sự phổ biến, sự là cái việc được ưa chuộng. Đọc khác một tí nhé. Popular là âm nhưng mà popularity là âm e bẹt. Đấy, popularity. Người Mỹ sẽ đọc là popularity. Người Anh sẽ là popularity. Rồi profile. Profile là lý lịch, hồ sơ. Purpose. Rất nhiều bạn đọc từ này là purpose. Nhưng nó không phải là pose mà nó là purpose. Purpose. Mục đích. Related. Related là có liên quan. Còn relative là họ hàng. Taste. Động từ có nghĩa là nếm. Còn danh từ có nghĩa là khẩu vị. Rồi, cũng đọc nhé. Leave out. Negative. Passionate. Peer. Popularity. Profile. Purpose. Related. Relative. Re, đây là re nhé. Related. Relative. Và taste. Ok, xong phần từ vựng này. Bây giờ mình chuyển sang phần bài tập nhé. Number 1. Điền từ thích hợp vào các chỗ trống sau đây. Ở đây thầy có một vài từ này. Thứ nhất đó là met quá khứ, đúng không? Met face to face. Face
to face có nghĩa là mặt đối mặt, gặp trực tiếp đấy. Romantic, lãng mạn này. Relationships, biết tôi đúng không? Broken up, chia tay này. Sympathetic, đồng cảm. Closeness, closeness là sự gần gũi này. Argument vừa học này. Date vừa học này. Reconciled, reconciled là hòa giải. Relationship số ít này và dating học rồi này. Nếu như từ nào mà các em chưa biết nghĩa mà thầy nói nhanh quá thì nhớ tạm dừng lại rồi hãng ghi chép ra nhá. Đừng có cố gắng nghe qua nhé, mình cần chất lượng không cần số lượng. Ok. Vậy bây giờ mình sẽ cùng nhau điền từ thích hợp vào chỗ trống. Thầy lấy phấn nhá. Phấn màu vàng đi. Without attraction is the kind of love we feel for best friends. Đầu tiên nhá, ở đây các em thấy là có is là một động từ đúng không? Là một verb này. Thì mình vậy suy ra trước nó sẽ cần phải một cái gì nhỉ? Một s đúng không? Đơn giản chưa? Mà danh từ thì được cấu thành bởi chủ ngữ thì được cấu thành bởi danh từ hoặc là n hoặc là đại từ. Nhưng trong này không có đại từ vậy mình bỏ qua. Cho nên là những đáp án như kiểu là met face to face, romantic, broken up, sympathetic là mình có thể thoải mái loại bỏ. Ngoài ra nữa thì là đây là động từ số ít là is. Vậy thì mình sẽ cần một danh từ số ít, mình cũng loại luôn được cả relationships. Tất nhiên là với những bài mà các em biết nghĩa rồi thì các em có làm thẳng luôn. Nhưng mà những bài mà các em chưa biết nghĩa thì đấy là cách các em để loại trừ nhé. Là luôn luôn xác định động từ trước. Vậy thì ở đây thầy thấy hợp lý nhất đó chính là relationship. Đúng chưa? Mối quan hệ mà không có attraction, không có sự cảm mến, không có sự hấp dẫn nhau ấy, is the kind of love we feel for best friends. Đúng không ạ? Đúng nhỉ? Là cái kiểu tình cảm mà chúng ta có cho bạn thân nhất của mình. Thế nhưng mà thầy thấy là cái từ relationship khi mà gắn ghép vào đây thì nó cũng chưa đủ nghĩa đúng không? Vậy thì mình thử nhá. Thử cái từ closeness, sự gần gũi, đúng không? Sự gần gũi mà không có kiểu cảm mến nhau, không có kiểu thích nhau thì là gần gũi của best friend, hợp lý hơn là relationship đúng không? Vậy thì cái đoạn 1 sẽ là closeness. Thứ hai nào, have your brother and Mary in a. Sau a là mình cần một danh từ đúng không? Và mình có cấu trúc là in a relationship. Đây mới cần là relationship này. Anh trai bạn, anh hoặc em tùy nhá, mình không biết tuổi nhưng mà mình cứ dịch là anh đi. Và Mary có phải là đang yêu nhau không? Đấy, in a relationship. Rồi. Tiếp theo. She met her husband through a agency. Agency. Thì agency là một cái công ty môi giới nhé. Vậy đây là một cái công ty môi giới mà lại gặp chồng của mình. Tức là công ty này là chuyên môi giới kiểu tình cảm hẹn hò rồi đúng không? Vậy sẽ là a dating agency. Một trung tâm môi giới hẹn hò. My youngest uncle and I have never before. Cái người chú trẻ tuổi nhất của tôi và tôi thì chưa bao giờ làm gì đó trước đây. Đã có have rồi thì mình cần một phân từ 2 đúng chưa? Thì thấy ở đây có 2 cái thôi. 3 cái đấy đó là met face to face này, broken up này và reconcile. Chú tôi và tôi chưa bao giờ gặp mặt nhau, hợp lý này. Chú và tôi chưa bao giờ chia tay nhau, nghe hơi kinh đúng không? Nghe bắt đầu hơi creepy rồi đấy. Và chưa bao giờ hòa giải cũng không đúng lắm. Thầy đoán là gì? Đây sẽ là 4 đúng không? Chưa bao giờ gặp mà đối diện face to face, gặp trực tiếp đấy. And is always the person to lend a ear if you have problems. Lend an ear là cho mượn tai, là gì nhỉ? Sẵn sàng lắng nghe đúng không? Và ở giữa thì mình có thể thêm một cái tính từ. Đây là lend a sympathetic ear, là một cái tai gì nhỉ? Rất đồng cảm, tức là luôn luôn lắng nghe nhưng mà không phải lắng nghe cho có mà là lắng nghe một cách đồng cảm. To lend an ear hoặc là to lend a sympathetic ear if you have problems, nếu bạn có vấn đề. Rồi. 6 nào. She's just with a boyfriend. Câu này dễ đúng không? Cô ấy vừa làm gì nhỉ? Vừa broken up with a boyfriend. Vừa mới đá bạn trai hoặc là chia tay bạn trai. Chia tay xong đấy. When two people are, they become friendly again after they have argued.
Họ trở nên thân thiện với nhau một lần nữa sau khi họ đã argue, bị lệch dòng. Sau khi cãi nhau, làm lành với nhau sau khi cãi nhau thì chính là reconciled. Câu 8. He has asked her out on a. Ask somebody out là không phải là hỏi nhé, mà đây là rủ đi hẹn hò đấy. Cái ask out là mời đi hẹn hò đấy. Chưa? Ask somebody out là mời đi hẹn hò nhé. Và hẹn hò thì chỉ có là gì nhỉ? On a date. Đây, các bạn là 8 đây. Vậy là hai từ on a date là trong một cái cuộc hẹn hò, và ask out cũng là gì nhỉ? Mời đi hẹn hò đấy. Tức là kiểu anh ấy vừa mới mời cô ấy đi hẹn hò. Nè, 8 cái này đấy. 9 nào. The counselor gave us some helpful tips on ways we could talk to Nick without starting a big gì đó. Thì counselor là cái người tư vấn đúng không? Chuyên gia tư vấn đã cho chúng tôi some helpful tips. Tips là mẹo, vài mẹo hữu ích. On ways, về những cách we could talk, có thể nói với Nick, without starting a big, chắc chắn là còn lại mỗi argument thôi, mà không gì nhỉ? Bắt đầu một cuộc tranh cãi lớn. Cuối cùng, it's advisable for parents to start talking with their children as early. Người ta khuyên rằng là bố mẹ thì nên bắt đầu nói chuyện với con cái as early as late teens regarding future, còn lại mỗi gì nhỉ? Relationships thôi. Thì là late teens là cái tuổi gọi là tuổi 18, 19 ấy, đúng không? Thì gọi là late teens. Teen là tuổi từ 13 đến 19. Thì late teen là tuổi 17, 18, 19. Thì lúc này là cái lúc thích hợp để nói về cái future relationships, các mối quan hệ trong tương lai. Không chỉ có một mối, còn nhiều mối nữa. Cho nên là future relationships là hợp lý. Relationships này thì có thể là về yêu đương, hoặc là về công việc, về bạn bè, gia đình, chứ không chỉ mỗi yêu đương nhá. Đấy, cho nên là hợp lý nhất là relationships. Và regarding này là về vấn đề gì đó, về vấn đề, về việc, về các cái mối quan hệ tương lai. Ok, xong bài đầu tiên. Các em thân mến, bài thứ hai đó là điền từ thích hợp vào chỗ trống. Bài này có chủ đề là friends, bạn bè. To many people, their friends are the most important in their life. Với nhiều người, bạn bè là cái quan trọng nhất trong cuộc sống. Really good friends always joys and sorrows with you and never turn their backs on you. Mình có từ là have, give, spend và share. Thì hợp lý nhất chính là gì nhỉ? Share, đúng không? Chia sẻ. Joys, niềm vui, and sorrows. Sorrows là nỗi buồn với bạn, và never turn their backs on you. Turn somebody's back on. Turn their back on là quay lưng ngoảnh mặt với ai đó, tức là kiểu phản bội đấy. Your best friend may be someone you have known all your life or someone you have grown with. Ở đây mình có một cái phrasal verb đó là grow up. Grow up có nghĩa là lớn lên cùng, lớn lên, và have grown up with là lớn lên cùng nhau đấy. Grown up các em nhé. There are all sorts of things that can about this special relationship. Bring, cause, provide và result. Thì hợp lý nhất đó chính là cause, đúng không? Rất nhiều chuyện có thể diễn ra về cái mối quan hệ đặc biệt này. It may be the result of enjoying the same activities and sharing experience. Có thể là bởi vì có thể là kết quả của việc tận hưởng, hoặc là làm những việc giống nhau, hoặc là chia sẻ những kinh nghiệm này. Most of us have met someone that we have immediately felt relaxed with, as if we had known them for ages. Đa phần chúng ta thì đều gặp một người mà chúng ta đã cảm thấy ngay lập tức là cảm thấy relaxed, thoải mái with, as if là như thể là, đây là cấu trúc giả định này, như thể là we had known them for ages, chúng ta đã biết họ hàng thế kỷ, hàng năm trời rồi. However, it really takes you years to get to know someone well. Tuy nhiên thì nó tốn cả rất nhiều năm để có thể get to know someone well. Get to know là biết được ai đó cách gì nhỉ? Kỹ. Enough to such so. Đây là gì nhỉ? Enough rồi đúng không? Well enough. Get to know someone well enough to consider your best friend. Mất hàng năm trời để có thể hiểu rõ một ai đó, để gì nhỉ?
consider, xem họ là best friend của mình. To the majority, majority, đa số of us. To the majority of us, this is someone we trust completely and understands. Với đa số chúng ta, đây là một người mà chúng ta tin tưởng hoàn toàn. And gì đây? Who, whose, whom, which, and who understands. Who hợp lý nhất đúng không? And who understands us. And who understands us better than anyone else. Và hiểu chúng ta hơn bất cứ ai. It's the person you can tell him or her your most intimate secrets. Đây chính là người mà bạn có thể nói với anh ta hoặc cô ta cái intimate là kiểu quan trọng, thân mật hoặc là kiểu thầm kín nhất ấy. Secret là bí mật thầm kín nhất của bạn này. Intimate kiểu nhất là kiểu gần gũi, thì là cái bí mật mà gần với mình nhất, những bí mật thầm kín đấy. Ok, your most intimate secrets các em nhé. Ok, bài này thầy đã đọc cho các em nghe, dịch cho các em rồi và làm luôn bài tập cho các em rồi nhá. Ok, các em thân mến, bài cuối cùng chắc chắn là bài đọc hiểu này đúng không? Đọc đoạn văn sau và trả lời câu hỏi. Đầu tiên là mình sẽ đọc các câu chủ đề trước nhé. Mr. and Mrs. Nelson have two children. Lara 10 and Peter is 16. Vậy là ông bà Nelson có hai đứa con. Lara is 10, thiếu mất cái is thôi kệ nhá. Lara 10 tuổi và Peter 16 tuổi. Rồi nào. Peter's behavior was causing conflict in the house. And Mr. and Mrs. Nelson were both concerned. Cái hành vi của Peter thì gây ra cái conflict, mâu thuẫn trong gia đình. Và ông bà Nelson thì đều concerned, rất là lo ngại. Over the coming weeks, family life became more and more difficult. Trong những tuần tiếp theo thì cuộc sống gia đình trở nên more and more, ngày càng khó khăn. As he started to talk it through, Peter realized that he had been unhappy at school for a while. Khi mà anh ta bắt đầu nói hết ấy, thì Peter nhận ra là anh ta đã không hạnh phúc, không vui vẻ ở trường được một thời gian rồi. Peter was encouraged to tell his parents how much he missed his friend and that he wanted to spend time with his dad playing football or fishing. Peter thì được khuyến khích là nói về với bố mẹ mình how he missed his friend, là anh ta nhớ bạn mình như thế nào và anh ta muốn dành thời gian với bố để chơi bóng đá hoặc là câu cá. Mr. and Mrs. Nelson tried to notice every day when Peter achieved his goal of attending school, being on time and remembering to do his homework. Ông bà Nelson thì cố gắng ghi nhớ xem là Peter có đạt được mục tiêu là đi đến trường đúng giờ và nhớ làm bài tập về nhà không. Ok. Rồi, vậy thì câu 1 nhá. The conflict in the Nelsons was due to the fact that. Ở đây mình có cái ông bà này tên là Mr. and Mrs. Nelson đúng không? Thì người nước ngoài ấy, người ta hay có kiểu là dùng cái từ the cộng với tên họ và thêm số nhiều vào. The Nelson thì mình dịch là gia đình Nelson nhé. Cái mâu thuẫn của gia đình Nelson là bởi vì sao? A. Peter had been truanting at school. B. Peter was getting into trouble at school. C. They paid too much attention to Lara. Và D là they didn't agree on the solution to Peter's problem. Các thân mến, để trả lời câu này thì mình sẽ chuyển sang cái phần slide đầu tiên đúng không? Đó là đây, cái chỗ mà conflict đây đúng không? Đấy, mình xem nhá. Mrs. Nelson first discovered that Peter was getting into trouble when school rang her to say that he hadn't turned up that day or the day before. She realized that right away that he had been truanting. Thì là gì nhỉ? Trường gọi cho bà Nelson và nói rằng là Peter hadn't turned up. Turn up là trình diện hoặc là xuất hiện đấy. Là không đến vào ngày hôm đó và ngày hôm trước đấy nữa. Và bà đấy ngay lập tức nhận ra rằng là anh ta đang truanting, là đang trốn học. Vậy thì câu 1 này, đáp án của nó sẽ là gì nhỉ? A. Peter had been truanting at school. Chưa? Câu thứ 2. When Mr. and Mrs. Nelson applied severe punishment to Peter. Severe là nghiêm khắc, những hình phạt nghiêm khắc. Khi mà ông bà Nelson áp dụng những hình phạt nghiêm khắc với Peter. A.
Peter stopped going out with his friends. B. It had no effect, không có hiệu lực, and made the situation worse, và làm tình thế tệ hơn. C. He missed his friends and stayed outside his curfew. Thì vẫn nhớ bạn bè và stayed outside, và curfew là cái giờ giới nghiêm thì vẫn gì nhỉ? Là kiểu không làm theo cái giới nghiêm ấy. Đấy, stay outside. The family didn't know how to deal with his behavior. Gia đình thì không biết cách để xử lý cái behavior, cái cách cư xử này, cái thái độ này. Thì mình cùng xem nhé, là cái severe punishment nằm ở đâu? Đâu nhỉ? Đây. They decided to prevent Peter from going out with his friends, but this just made him more stubborn and he would continue to miss school and stay outside his curfew. Thấy không? Là họ quyết định là ngăn cấm Peter để gặp bạn bè, nhưng mà cái này chỉ làm him more stubborn. Stubborn là cứng đầu hơn, và vẫn gì nhỉ? Bỏ học, và stay outside his curfew là vượt quá giờ giới nghiêm. Rồi, vậy là câu này, câu 2, đáp án sẽ là he misses his friend and stay outside his curfew. Chưa? Câu số 3. The school applied all the following things to help Peter accept. Trường áp dụng tất cả những cái sau đây để giúp Peter, ngoại trừ một cái. A. They helped the Nelsons solve the problem on their own. On their own là tự, tức là trường này là tự mình giúp, một mình trường giúp thôi, không nhờ ai khác nữa. B. They agreed to allow him to come back to school. Cho đi học lại này. C. They helped him to catch up with his study. Catch up with là bắt kịp với, họ giúp Peter là bắt nhịp với cái việc học của mình, là bắt kịp là kiểu bỏ học thì bị trễ đúng không? Bị chậm hơn các bạn khác thì phải bắt kịp lại. Và D. They tried to make his communication with his friends better. Cố gắng là cải thiện cái sự giao tiếp của anh này với bạn bè anh này. Mình cùng xem nhé. Đến đây rồi nhỉ, đúng không? Thì cái trường đây. The school arranged for Peter to talk to someone he trusted and they made an agreement for him to start gradually attending school again. Vậy là cho đi học lại này. He was also given some time to catch up with the work he has made. Lại có thời gian để gì nhỉ? Catch up with, bắt kịp với cái thời gian này, đúng không? Đấy. Rồi đây. Và Mrs. Nelson felt that they could no longer do this on their own and asked the school to help. Yêu cầu trường giúp đỡ. Vậy là ngay lập tức em quay lại câu hỏi nhé. Mình thấy là cái đáp án B là có đúng không? Và cái đáp án C là có đúng không? Đấy. Bây giờ xem là có phải là trường tự giúp đỡ không, hay là cải thiện giao tiếp với bạn bè nhá. Nó nằm ở đây thôi. Đây. Ở đây thì không nói gì đến đúng không? His best friends move away. Nó không nói gì đến nói chuyện với bạn bè cả đúng không? Đúng rồi. Vậy là đáp án đây chính xác sẽ là đáp án D. They try to make his communication with his friends better. D nhá. Câu thứ tư. The reason why Peter got into trouble was that. Get into trouble là gặp rắc rối ý. Thì lý do là gì? It became harder for him to miss school. Không liên quan nhỉ? He couldn't talk about his problem at home and at school. Không nói về vấn đề của mình được ở nhà cũng như ở trường này. Some of his friends has negative impact on him. Bạn bè là ảnh hưởng xấu này. He wanted to move away with his best friend. Anh ấy muốn gì nhỉ? Move away là chuyển đi cùng với bạn thân của mình. Khiếp, bạn thân mình những kiểu người yêu ấy nhỉ? Thì nó nằm ở đây. Đây. He admitted that he had felt lonely since his best friend moved away and another group of friends had persuaded him to skip school. Đấy, tức là cái vấn đề là bởi vì gì nhỉ? Bởi vì là bạn thân nhất của anh này ấy là đi mất rồi, và
Một nhóm bạn khác lại dụ dỗ anh này là gì nhỉ? Là skip school, bỏ học đi. Đấy, đúng không? Rồi, vậy là lý do là vì bạn thân của anh này là đi mất đúng không? Đi mất. Ok, vậy là đáp án sẽ là gì nhỉ? Some of his friends had negative impact on him, đúng không? Bạn thân đi mất và một vài bạn khác, bạn mới thì là bảo anh này bỏ học đi. Vậy là bạn bè là có cái negative impact, ảnh hưởng tiêu cực đến bạn này. Cuối cùng, the best solution to Peter's problem was that. Cái giải pháp tốt nhất là gì? He went fishing with his dad again. Giải pháp mà đúng không? Có liên quan đến câu cá đâu. B. The school and family have helped and trusted him. Giúp đỡ và tin anh này. He could do his own work and go to school on time. Có thể làm bài tập về nhà và đi trường học đúng giờ. It took him a long time to have normal friendship again. Mất nhiều thời gian để có thể có cái normal friendship again. Mình xem nhá. Đây, đúng không? Peter was encouraged to tell his parents how much he missed his friend and they had wanted to spend time with dad. Có đi câu cá nhưng mà chỉ nói thôi đúng không? Rồi, thì ở đây là gì nhỉ? It took a little longer for Peter's friendships to return to normal and Peter has had to learn to prove himself trustworthy to his parents, but gradually Mr. and Mrs. Nelson are learning to trust Peter again. Vậy thì câu 5 này, đúng không? Thì câu trả lời của câu 5 này chính là đáp án B, đúng không? School and family have helped and trusted him. Cả trường và thầy lại cố gắng giúp đỡ và quan trọng nhất là gì nhỉ? Tin tưởng bạn Peter này. Ok. Bây giờ mình sẽ cùng nhau đọc lại một lượt cái bài đọc này nhá, từ đầu đến cuối nhá. Các bạn cố gắng nghe này, xác định các từ mới và phát âm theo nhá. Mr. and Mrs. Nelson have two children. Laura is 10 and Peter is 16. Mrs. Nelson first discovered that Peter was getting into trouble when school rang her to say that he hadn't turned up that day or the day before. Đây có từ discover là kiểu phát hiện ra. She realized right away that he had been truanting. Realize nhận ra này, và truant là trốn học. Peter's behavior was causing conflict in the house and Mr. and Mrs. Nelson were both concerned. Concerned là lo lắng. They have different views of how they should deal with Peter's behavior, and this led to rows that upset the whole family. Rồi, they decided to prevent Peter from going out with his friends, but this just made him more stubborn and he would continue to miss school and stay outside his curfew. Over the coming weeks, family life became more and more difficult. Mr. and Mrs. Nelson felt, ở đây cái từ felt là viết sai đấy, viết sai nó phải là L đúng không? Felt that they could no longer do this on their own and asked the school to help. On their own là tự mình và no longer là không còn được nữa. Không còn được nữa. They could no longer do this on their own là họ không còn tự làm được nữa. The school arranged for Peter to talk to someone he trusted and they made an agreement. Agreement là thỏa thuận. For him to start gradually attending school again. Gradually là từ từ và attend là tham gia. Vậy là có thỏa thuận là cho Peter là từ từ đi học một lần là lại. He was also given some time to catch up with the work he had missed. As he started to talk it through là nói hết cái đấy ấy, tâm sự giải bày ấy, kiểu talk it through. Peter realized that he had been unhappy at school for a while. He admitted that he had felt lonely since his best friend moved away and another group of friends had persuaded him to skip school. Persuade là thuyết phục và đây là persuaded là đã thuyết phục. As he missed more and more school, it became harder to go back. Peter was encouraged to tell his parents how much he missed his friend and that he wanted to spend time with his dad playing football or fishing. Mr. Nelson thought he had grown out of that a long time ago,
but was pleased to spend time with Peter again. Grown out of that là kiểu không còn câu cá nữa, là kiểu bỏ rồi, không làm nữa, nhưng mà pleased vẫn vui lòng, vui vẻ để dành thời gian với Peter again. Mr. and Mrs. Nelson tried to notice every day when Peter achieved his goal of attending school, being on time and remembering to do his homework. Achieved là kiểu đạt được, thành tựu đấy. Achieved his goal là đạt được cái mục tiêu của mình. It took a little longer for Peter's friendships to return to normal, and Peter has had to learn to prove himself trustworthy. Trustworthy là đáng tin cậy to his parents, but gradually Mr. and Mrs. Nelson are learning to trust Peter again. Ok, vậy là bài này cũng không khó lắm các em nha. Good, các em thân mến, vậy là hôm nay mình đã học xong bài đầu tiên trong Unit 2 với phần Vocabulary and Pronunciation. Nếu có phần nào mà các em thắc mắc thì hãy vào facebook.com/anh Tuấn 1212 để chém nó và hỏi thầy nhé. Bây giờ thì thank you for watching and I'll see you in the next videos. Bye!